Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với kênh tin tức thời sự. Các bạn thân mến, tin tức thời sự hôm nay sẽ mang đến cho quý vị và các bạn nội dung sau. Tin rúng động Trung Quốc. Chiều hôm qua bất ngờ, Hải quân của Nga phóng tên lửa bắn cháy 3 máy bay của Bắc Kinh ở Biển Đông để dằn mặt chính quyền ông Tập Cận Bình. Thưa quý vị, truyền thông của châu Á cho biết tình hình Biển Đông đang hết sức phức tạp và căng thẳng, mà nguyên nhân chính đều do phía Trung Quốc gây ra khi mà Bắc Kinh lợi dụng tình hình đại dịch Covid. Họ liên tục điều những tàu thuyền, máy bay và quân đội tiến ra ngoài Biển Đông để thực hiện tuyên bố chủ quyền vô lý và sai trái. Trước sự bành trướng ngỗ ngược, ngông cuồng và nguy hiểm kể trên, chính quyền Tổng thống Nga ông Putin đã phát lệnh cho hải quân của nước này điều gấp 6 tàu khu trục cỡ lớn mang theo rất nhiều tiêm kích và tên lửa dẫn đường tiến vào Biển Đông để ngăn chặn phía Trung Quốc. Tuy nhiên, vào chiều ngày hôm qua, khi hải quân của Nga đi vào địa phận giáp ranh gần quần đảo Trường Sa, Hoàng Sa của Việt Nam, đã bị một đội máy bay trinh sát J-15 của phía Trung Quốc bám theo sau để uy hiếp. Và ngay lập tức, nhóm tàu tác chiến của Nga đã cho thủy thủ đoàn chuẩn bị tên lửa sẵn sàng chiến đấu nếu có lệnh. Lúc đầu chỉ có 3 máy bay, nhưng càng về sau, một đội quân máy bay hùng hậu của phía Bắc Kinh bay lượn khắp vùng biển. Không chỉ có vậy, đội hình máy bay của phía Bắc Kinh còn định tấn công hải quân của Nga. Nhận thấy xung đột dữ dội mỗi lúc một leo thang và căng thẳng, hải quân đội của Nga quyết định phóng liên tiếp 18 quả tên lửa tấn công nhóm tàu máy bay trên của phía Trung Quốc. Và theo mô tả của một vị chỉ huy thuộc hải quân Moscow cho biết, lúc những quả tên lửa được phóng đi, những cột khói bốc lên nghi ngút, những tiếng nổ lớn được phát ra vang vang một vùng trời, một vùng biển. Và cuộc cung kích trên đã làm cho 3 chiếc máy bay J-15 của Trung Quốc bốc cháy dữ dội. Phía Bắc Kinh thấy lực lượng của mình mỏng và không thể nào đánh bại được hải quân của Nga, cho nên đã cho số máy bay còn lại rút lui và tháo chạy. Thưa quý vị, theo một nguồn tin đáng tin cậy tiết lộ rằng cuộc cung kích nói trên, Nga muốn tuyên bố cứng rắn rằng muốn ra tay trừng trị Trung Quốc, ngăn chặn sự ngang ngược bành trướng của Bắc Kinh ở ngoài Biển Đông để bảo vệ các nước trong khu vực Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam, theo đúng cam kết của chính quyền Tổng thống ông Putin rằng chính phủ của Nga sẽ nỗ lực hết mình để bảo vệ các đối tác của mình trước sự gia tăng quân sự hóa của phía Trung Quốc để trả lại bình yên cho Biển Đông. Thưa quý vị, theo tờ báo Moscow của Nga đã trích dẫn lời một vị quan chức trong Bộ Quốc phòng của nước này cho biết, tuy Nga không có vùng biển ở Biển Đông, nhưng Nga lại có các tập đoàn dầu khí lớn đang hợp tác khai thác làm ăn với cả một số nước trong khu vực khối ASEAN như Việt Nam, Singapore, Indonesia và Malaysia. Do vậy, để không bị gián đoạn và gây ảnh hưởng đến quá trình hợp tác khai thác với cả các đối tác, Nga sẵn sàng ra tay ngăn chặn sự quấy nhiễu, bắt nạt của phía Trung Quốc để đảm bảo an ninh, an toàn trong khu vực. Nghe tới đây, chắc chắn sẽ có nhiều quý vị và các bạn đặt ra câu hỏi thắc mắc rằng tại sao Trung Quốc chơi thân với Nga như vậy? Vậy cớ làm sao hai nước lại xảy ra đụng độ căng thẳng và xung đột? Xin thưa với quý vị rằng Nga và Trung Quốc có đường biên giới rất dài, dài khoảng 5.000 km, kéo dài từ Đông Á sang Biển Đông Trung Hoa và Vịnh Triều Tiên. Trong lịch sử, thời ông Mao Trạch Đông, ông Giang Trạch Dân và ông Hồ Cẩm Đào cũng đã không dưới 4 lần đem quân đội, đem quân lính đi xâm chiếm biên giới của Liên Xô cũ trước đây. Nhưng bây giờ, thời thế đã thay đổi. Hiện tại, quân đội của Nga đã quá mạnh. Dưới thời chính quyền Tổng thống ông Putin, hải quân, không quân, quân đội và vũ khí của Nga được xếp hàng đầu trên thế giới. Không những thế, chính quyền Tổng thống ông Putin còn có những quyết định rất kiên quyết và mạnh mẽ. Ông Putin nói là làm. Chính phủ của Nga nói sẽ bảo vệ các đối tác ở khu vực Đông Nam Á trước sự ngông cuồng của phía Trung Quốc là sẽ ra tay. Mặt khác, Nga cũng có lợi ích chung ở vùng Biển Đông, như các công ty, các tập đoàn của Moscow vẫn đang khai thác, làm ăn, hợp tác cùng với các đối tác ở vùng biển này. Và đó là lý do vì sao mà Nga sẵn sàng ra tay trừng trị Trung Quốc để dằn mặt Bắc Kinh, đồng thời gửi một thông điệp cứng rắn cho chính quyền ông Tập Cận Bình rằng chính phủ của Trung Quốc nên ngừng ngay những hành động bắt nạt nói trên đi. Nếu không, Trung Quốc sẽ phải trả một kết cục đau thương trên Biển Đông. Thưa quý vị, theo các nhà quan sát cho biết thì không một ai và không một nước nào thừa nhận những điều sai trái trên của phía Bắc Kinh ở Biển Đông. Trong những ngày vừa qua, hàng loạt các nước như Malaysia, Singapore, Indonesia, Philippines, Brunei, Đài Loan
Hồng Kông, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia và Mỹ đều lên tiếng quan ngại sâu sắc việc Trung Quốc đơn phương tuyên bố chủ quyền trái pháp trên Biển Đông. Chính quyền Tổng thống ông Putin, Bộ Quốc phòng của Nga nói rằng dịch bệnh Covid-19 trên thế giới vẫn chưa thuyên giảm, trong khi cả thế giới đang tập trung cao độ vào công cuộc phòng chống dịch bệnh, thì đây lại là cơ hội để cho phía Trung Quốc gia tăng đòi hỏi chủ quyền phi lý ở Biển Đông. Theo thông tin trên mạng lưới truyền hình toàn cầu phía Trung Quốc cho biết, tờ báo China Morning Post ngày 18 tháng 4 đưa tin Quốc vụ viện nước này đã phê chuẩn quyết định thành lập cái gọi là huyện Tây Sa và huyện Nam Sa, trực thuộc thành phố Tam Sa, tỉnh Hải Nam, Trung Quốc ở Biển Đông. Được biết, chính quyền của ông Tập Cận Bình đã rất sai trái khi mà thành lập cái trụ sở của cái gọi là huyện đảo Tây Sa sẽ đặt tại đảo Phú Lâm thuộc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam, và trụ sở của cái gọi huyện đảo Nam Sa sẽ đặt tại đá Chữ Thập thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Theo các nhà nghiên cứu về Biển Đông cho biết, bãi đá Chữ Thập là một trong 7 thực thể tại quần đảo Trường Sa của Việt Nam bị Trung Quốc dùng vũ lực để chiếm đóng, khai thác trái phép và bất chấp luật pháp quốc tế để bồi đắp thành đảo nhân tạo. Phía Trung Quốc cũng cho xây dựng các cái tiền đồn quân sự tại đây. Các nhà quân sự cho biết rằng mặc dù chính quyền của ông Tập Cận Bình đã mạnh miệng tuyên bố với toàn thế giới rằng Trung Quốc là nước mà yêu chuộng hòa bình nhất trên thế giới, Trung Quốc sẽ không bao giờ quân sự hóa trên Biển Đông, nhưng những gì mà Trung Quốc đã và đang thực hiện lại cho thấy điều hoàn toàn ngược lại. Trong khi đó, các nước trong khu vực và trên thế giới đang theo dõi sát sao nhóm tàu địa chất Hải Dương 8 của phía Bắc Kinh. Nhóm tàu này đang có những hoạt động khảo sát trái phép gần vùng biển của Malaysia và Singapore, một trong những vùng biển mà đang có tập đoàn Ronet của Nga đang khai thác dầu khí tại đây. Vì thế, chính quyền Tổng thống Nga ông Putin quyết định cho phóng tên lửa thiêu rụi 3 chiếc máy bay do thám của phía Trung Quốc là hoàn toàn chính xác. Thưa quý vị, cần phải nói thêm là vào năm ngoái, Trung Quốc đã cho nhóm tàu khảo sát địa chất Hải Dương 8 nói trên cùng rất nhiều tàu hải cảnh, tàu dân quân biển xâm phạm vào vùng biển của Việt Nam hơn 100 ngày. Cùng trong năm ngoái thì Trung Quốc cũng đã cho tàu của mình xâm phạm nghiêm trọng vào vùng biển của Malaysia, Singapore, Philippines, Brunei và Myanmar. Chưa hết, cuối năm 2019 đầu năm 2020, chính quyền của ông Tập Cận Bình cũng cho nhóm tàu hải cảnh xâm phạm nghiêm trọng vào vùng biển của Indonesia. Và vào đầu tháng 4 vừa rồi, tàu hải cảnh của phía Trung Quốc đã đâm chìm một tàu cá của Việt Nam tại quần đảo Hoàng Sa. Trung Quốc hoàn toàn không có chủ quyền trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Đã nhiều lần Việt Nam khẳng định với cả Trung Quốc rằng hai quần đảo này là của Việt Nam. Nhưng phía Bắc Kinh vẫn ngông cuồng và tỏ ra phớt lờ các cái cảnh báo của các nước trong khu vực cũng như cộng đồng trên toàn thế giới, trong đó có Mỹ. Mới đây nhất, trong công hàm gửi lên Liên Hợp Quốc vào ngày 30 tháng 3 năm 2020, Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng cho biết Việt Nam có đầy đủ chứng cứ lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền đối với hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa, phù hợp với các quy định của luật pháp quốc tế và Công ước về luật biển năm 1982 của Liên Hợp Quốc. Thưa quý vị, Công ước luật biển của Liên Hợp Quốc là bằng chứng duy nhất cho thấy phạm vi quyền được hưởng ở vùng Biển Đông giữa Việt Nam và Trung Quốc. Theo đó, Việt Nam có chủ quyền đã có từ lâu đời trên hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa và được chứng minh bằng lịch sử cũng như là pháp lý. Như vậy, việc Trung Quốc tuyên bố thành lập hai huyện đảo ở đảo Phú Lâm và đá Chữ Thập là hoàn toàn sai trái với cả Liên Hợp Quốc cũng như luật pháp quốc tế. Đề nghị phía Trung Quốc phải có những hành vi và cư xử đúng đắn trên Biển Đông để các nước tôn trọng. Thưa quý vị, mấy hôm nay dư luận trong nước và quốc tế bày tỏ sự bức xúc trước cái thông tin mà chính quyền Trung Quốc phê chuẩn việc thành lập hai huyện Tây Sa và Nam Sa tại vùng Biển Đông, nơi thuộc chủ quyền của Việt Nam. Theo các chuyên gia cho rằng hành động trên tố cáo Trung Quốc đã thay đổi chiến thuật, sử dụng yêu sách tứ sa để thích ứng sau khi phán quyết của Tòa trọng tài quốc tế năm 2016 đã bác bỏ tính pháp lý yêu sách con đường lưỡi bò của phía Bắc Kinh. Bây giờ Trung Quốc lại chuyển cái yêu sách đường lưỡi bò thành yêu sách tứ sa. Các nhà phân tích cho rằng có thể khẳng định ngay đây là bước đi trong chiến thuật tằm ăn lá dâu mà chính phủ Trung Quốc đã vạch ra để xâm chiếm Biển Đông, hòng thực hiện cái mưu đồ độc chiếm Biển Đông về tay cho Bắc Kinh.
Và chắc chắn trong thời gian tới Biển Đông sẽ còn rất dậy sóng, bởi vì tham vọng của Trung Quốc không dừng lại ở đây. Quốc tế cho rằng Mỹ, Nga, Nhật Bản, Hàn Quốc và các nước lớn trên thế giới cần phải mạnh tay trừng trị Trung Quốc để trả lại bình yên cho Biển Đông như vốn nó đã từng có. Còn chương trình ngày hôm nay chúng tôi xin phép được tạm dừng tại đây. Các bạn đừng quên bấm vào nút đăng ký kênh và nút chuông báo để theo dõi những tin tức mới nhất được chúng tôi cập nhật hàng ngày. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Xin kính chào và hẹn gặp lại.